Ê, sắp nghỉ hè mày có định đi đâu chơi không? Tao định đi về quê chơi á. Tụi bay đang mơ giữa ban ngày thôi. Năm sau là thi đại học rồi, Corona sẽ cho một đống bài tập hè luôn á, chứ ở đó mà nghỉ hè với chả đi chơi. Cái con này, ngày mốt làm lễ tổng kết xong rồi chính thức nghỉ hè rồi nha. Ủa cô, đợt này cô có cho bài tập hè không cô? Có, 50 bài số, 20 bài hình. Hả, cái gì mà hả? Ngày làm bài tập 3 tiếng, chơi 21 tiếng là được rồi, có tốn bao nhiêu thời gian đâu. Dạ em xin phép không làm bài tập hè không? Tại sao? Dạ tại hè này em tham gia lớp tập huấn học sinh giỏi á, nên là thầy hiệu trưởng duyệt em không cần làm bài tập hè. Ok, chị thì em không cần làm. Ê nị, mày xin cho chị tao với. Cô ơi, hay là em thấy cô khỏi cho bài tập hè mấy bạn đi cô. Dù sao mấy bạn cũng theo sát bài vở, nghỉ 1 tháng không sao đâu cô. Tháng 7 trường mình đã đi học hè lại rồi. Không được, nghỉ 1 ngày là quên 3 tháng luôn. Hay là vậy đi, bây giờ cô cho đại một bài nào đó đi. Em giảng mà mấy bạn hiểu và làm được trong vòng 1 tiết. Thì hè này cô khỏi ra bài tập nha cô. Em nói đó nha, lấy cái bài đầu tiên trong đống bài tập này luôn đi. Ê mày chơi lớn vậy? Tao học sao mày biết mà, sao tao làm được? Mày yên tâm, cả lớp nhìn tôi giải mẫu nha. 2000 years later. Rồi, nộp bài rồi lấy bài tập về nhà luôn đi. Nhìn là thấy làm được rồi đó. Thì cô cứ xem đi cô, lỡ đâu có bạn làm được thì sao. Thì đây, bài của Bích Nụ là đúng. Sao mà được? Cái đề cương này tương đương với kiến thức học kỳ 1 năm lớp 12. Trong vòng 1 tiết làm sao em giải quyết được? Chuyện nó đâu quan trọng đâu cô. Không tin, Bích Nụ pha bài chắc luôn. Tí đúng, tèo đúng. Cô cứ đồng ý đi cô. Sau hè cô sẽ nhận được niềm vui bất ngờ. Để rồi coi. Ê mày biết gì chưa? Trời ơi, giáo viên chủ nhiệm của lớp 12 4 siêu đỉnh luôn á. Không cần làm bài tập hè nha, mà nguyên một lớp vẫn trên 8 điểm mà kiểm tra chất lượng năm luôn. Gì? Thiệt hả? Ai như lớp tao học muốn khùng luôn á, chẳng được vui gì vậy chưa. Tao không vậy nè, năn nỉ bao nhiêu lần cũng có được đâu. Đơn xin chuyển lớp, lý do giáo viên chủ nhiệm không giỏi bằng Corona. Đơn xin chuyển lớp. Đơn xin chuyển lớp. Cô tin em chưa? Em đã nói chắc chắn lớp mình sẽ có niềm vui bất ngờ mà. Tốt lắm, em muốn cái gì cô cũng cho. Em muốn đổi giáo viên chủ nhiệm. Em muốn chuyện động trời nha. Em chép bài của chị em có ổn không vậy? Tại vì mỗi lần mà cô chấm bài của em, cô chỉ cho điểm 10 thôi, cô không có coi gì hết trơn. Hả? Chép bài của chị chắc chắn là sai. Để em coi cô có sổ không. Khó vậy cũng nghĩ ra được hả? Ô là trời, coi kìa, nếu mà cũng chép bài tập của người ta sao? Vậy là lần này là chỉ có mình làm đúng hết thôi. Ngại quá. Sukana đúng là đáng khen nha cả lớp. Cái đề thi giữa kỳ câu cuối sai đề rành ranh vậy mà vẫn ra được kết quả. Nguyên một cái hội đồng thi cười tôi luôn. Cả lớp tập trung lên bảng để tôi giải đề nè. Cô giảng chậm xíu được không cô? Wow, nếu mà cũng không nghe kịp bài sao? Em muốn ghi kỹ xíu để dịch qua tiếng Anh luôn. Mốt đọc cô giảng buồn ngủ quá. Dẹp luôn đi. Tôi cái đứa này làm cô khóc rồi kìa. Ủa em xin lỗi. Đó, vừa lòng tụi bay chưa? Cô lên trên phòng hiệu trưởng hay nộp đơn nghỉ việc luôn rồi. Chị nội lên phòng hiệu trưởng với em đi. Cô mà xin nghỉ là hiệu trưởng bắt em làm chủ nhiệm lớp này đó. Cái gì? Đi chút. Em mà làm chủ nhiệm thì bọn nó không có thời gian chơi với chị đâu. Thì giải quyết cho tôi đi chứ mỗi lần lên lớp không có chịu được. Thì cô chịu khó đi, tôi cũng đâu còn cách nào đâu. Cô đừng có xin nghỉ mà. Thầy hiệu trưởng ơi, em biết là cô nè hay cho bài nhiều để đỡ dạy, nhưng mà thầy đừng có cho cô nghỉ nha thầy. Em biết là cô hay để ní vậy thầy để cô đi ngắm thầy tèo, nhưng mà thầy đừng để ní làm chủ nhiệm nha thầy. Gì vậy? Tôi chỉ lên tôi phàn nàn là cái lớp nhiều bụi, rồi xong lúc nào tôi đi dạy tôi cũng bị hắt xì rồi chảy nước mắt thôi mà. Là cô muốn xin nghỉ hả? Nhưng mà giờ thì không cần xin cũng được nghỉ rồi. Hả? Bài tập về nhà cuối tuần tất cả để ra đầu bàn cho tôi sẽ đích thân kiểm tra từng quyển một. Gì? Thấy bà rồi kiểm tra từng quyển hả? Trời ơi là trời, mà tao làm có trang đầu với trang cuối hả? Kiểu trang nhách nè. Em cũng chưa làm nè. Thiệt hả? Cuối tuần thầy hiệu trưởng kêu đi dạy cho lớp bồi dưỡng học sinh giỏi, cái em quên làm nè. Em là nhất rồi đó. Cô ơi, bài tập về nhà của em. À của em thì không cần xem. Khó gì cũng làm được nữa hả? Bích Nụ, bài tập về nhà của em đâu? Thấy bà cụi. Corona, cô cho dạy học sinh lên trên phòng giáo viên lấy đề cương học kỳ này đi. Cô ơi, một lát nữa là đại hội của giáo viên giỏi toàn quận đó mà em bận học rồi, không có tham gia được. Với lại cái tờ giấy mà đề cử giáo viên giỏi của trường mình á, thì hiệu trưởng Kim để trên bàn cô, các cô điền đại cái tên nào là được. Ok, vậy cô lên phòng giáo viên trước. Lên lớp trưởng thu dỡ bài tập của mấy bạn đến bàn cô nha, cô ra ngoài có việc cái.
Nhanh, làm phụ chị. Nè mày, đầu, cái cuốn này cô muốn bay màu cái bìa cũng đưa tao được nè. Cuốn của em cũng bị vậy á chị. Con sai cà nu nè. Làm gì ní? Cái này thôi chị. Trời ơi, mấy cái giấy khen của chị Nị á. Chị Nị kêu mấy cái chai mà em thấy thôi giữ lại làm nháp cũng được. Thôi bọc đỡ đi chị. Để lát nữa về nhà em kiếm cái bìa đẹp hơn gắn thôi. Còn có cái đẹp hơn nữa hả? Ôi là trời, sao mà đề cương đắt nát vậy ta? Con của tao nè. Mày kiếm chuyện tao thì thôi đi, mày còn kiếm chuyện với Ní nữa. Mày có con bé kìa, cái bìa đàng hoàng cũng không có nữa. Bây giờ nó phải lấy giấy khen của chị nó để nó làm cái bìa đó. Mày đừng có mày chọc quê tao. Rồi, nộp bài tập về nhà đi. Chị chưa chép xong nữa, chị ơi, làm bài tập giùm chị. Chị yên tâm đi, thầy hiệu trưởng sẽ tới kêu Corona đi. Corona ơi, tới giờ tổ chức đại hội rồi, cô có tên trong danh sách khen thưởng thì lên hội trường với tôi đi. Dạ. Nói đùa, sao em biết thầy hiệu trưởng sẽ tới? có gì đâu mà không biết. Đại hội đó là nhà em tổ chức mà. Đại hội đó là nhà em tổ chức mà. Cho hỏi thăm, cái này phải lớp 12 A4 không? Bạn bị gì vậy? Bạn dám nói chuyện với tôi hả? Ủa sao vậy? Bạn bị hôi miệng không tiện nói chuyện hả? Tôi là bạn gái của siêu thiên tài của trường này. Nếu để anh ấy biết được tôi nói chuyện với người khác thì bạn sống đời. Có hơi ô về không? Ê nhỏ kia, tôi hả? Học sinh lớp nào đây? Quy định của nhà trường cũng không biết hả? Mới tới sao biết? Nói cho mà biết, ở trong cái trường này không ai được nói chuyện với bạn gái của tao. Chỉ cần một người nói chuyện với bạn gái của tao thôi thì tao sẽ làm sao? Tao sẽ không đi học trong một tuần. Oh my god, ý là cúp học hả? Vậy thì biết cái gì? Nếu siêu thiên tài không tới trường thì trường chúng ta sẽ chìm trong bóng tối vĩnh viễn. Gì vậy ba? Tin chuẩn chưa để tôi còn ghi đồn. Nếu là như vậy tao sẽ rời đi cho mày biết thế nào là lễ hội. Trời ơi, siêu thiên tài bỏ trường mà đi kìa. Siêu thiên tài đâu? Dạ siêu thiên tài cúp học rồi thầy. Nani, vậy là từ nay trường mình sẽ rơi vào bóng tối vĩnh viễn sao? Là sao trời, nãy giờ vẫn không có hiểu cái gì luôn á. Mỗi tối thứ tư trường mình đều sẽ chìm vào bóng tối. Mà hôm nay lại chính là thứ tư. Ủa mà khoan, mà rơi vào bóng tối kiểu gì? Không xong rồi, bóng tối sắp đến rồi. 5, 4, 3, 2. Cứu tôi với, ai cứu cuộc đời tôi với. Được rồi đó. Công nhận lên cái trường bự chà bá mà không có nổi thời điện nữa. Bạn hay vậy sao? Có thể đem đến nó xét cho trường này. Tôi chỉ bật cái công tắc thôi mà. Thì ra đây cũng là siêu thiên tài. Hoan nghênh siêu thiên tài đến với trường. Sao đi đâu cũng làm thiên tài chứ trời. U là trời mẹ ơi. Cái lưng của tao. Tao nói hồi xưa đi học không thấy gì, bây giờ đi làm văn phòng ngồi ngày 8 tiếng vụn cái cột sống luôn vậy. Bởi tao nói hội những người mà 26 tuổi mà xương khớp là ở 62 tuổi cần một liều thuốc chữa lành. Chữa lành hay chữa rách vết thương chưa lành. Đi ăn đi trà sữa hú 1 tiếng là có mặt. Còn mà đi tập thể dục á, trời ơi hẹn 8 kiếp không bao giờ thấy mắt hết trơn á. Ủa còn mày nói tao chứ mày có tập không? Mày khoái. Chứ mày nghĩ tại sao mà tao đẹp, tao trẻ, tao khỏe như vậy được? Tại mày giàu. Không bé ơi. Tại vì tao tập chạy xe đạp mỗi ngày đó. Ở cái công viên gần nhà tao nè. Chùa tao nói mày hả trai đẹp quá trời luôn. 6 múi 1m8 không? Vừa khỏe người mà vừa khỏe mắt nữa. Còn chịu tại mày giàu. Mày chỉ nói là đi tập xe đạp chứ còn tiền ở đâu mua xe thì mày không có nói. Mày dẹp cái giọng điệu đó liền cho tao. Tiền đi chơi thì mày có mà không có tiền mua một con xe Trio Black giá chỉ hơn 1 củ hả? Chỉ có 1 củ mà xe bao chất lượng, bao uy tín của nhà chị Nguyễn Thảo nổi hot rần cái mạng xã hội năm ngoái luôn. Tao thấy con xe này là khỏe khoắn, đi mướt, êm ru, xe chấp mọi địa hình, kể cả gồ ghề sóc nảy, không hổ danh là xe đạp của mọi nhà. Giá hạt rẻ thôi chưa đủ còn bảo hành tận 5 năm luôn. Nghe cũng được đó. Coi như là phong thủy của tao là nó hợp màu trắng. Mày đặt xong mày tiếp đi nhà tao luôn, đừng có ngại chỗ bạn bè là tao nhận hết á. Dạ bún bò.